Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. We'll have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Love is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it. So beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất
mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bạn thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua, mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tươi kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Nói lên một cái niềm vui vẻ của gia đình và nhắm vào cái mục đích là hạnh phúc trăm năm của hai cháu Lê Lộc và Thu Thủy. Được sự hiện diện của một số đại diện nội ngoại của hai gia đình
có mặt trong cái buổi lễ tuyên hôn hôm nay. Thì thay mặt cho gia đình của cháu Lộc xin gửi đến lời cảm ơn chân thành tất cả với quý vị đại diện một số nội ngoại ở trong gia đình của cháu Lộc có mặt để rồi chứng kiến cái ngày tổ chức tuyên bố thành hôn của cháu Lộc và Thanh Thủy. Tôi xin chúc mừng và chúc sức khỏe quý vị. Ông sẽ duyên ta, bà Nguyệt cũng khen hay hay. Khi nhìn đám cưới mình tay trong tay, hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bạc đầu trăm năm. Gian nan đắng cay ta không màng. Nay ông tờ bà Nguyệt đã cùng nhau kết nối, cho sợi dây tơ hồng mãi mãi không rời xa. Anh xin hứa cùng em sẽ vui trong hạnh phúc, đôi ta thương yêu nhau cho đến khi bạc đầu. Cho ông tờ bà Nguyệt trên cao khi nhìn xuống, thấy sợi dây tơ hồng mình nói thật không sai. Tên cái đùng anh nghe hai tay lùng bùng, nghi là trúng thi sát ái tình mà thiệt trúng tùm lum. Nhà anh không có dầu, anh đi xe lèo tèo, em không chở anh bèo, vậy thì ngồi lên xe anh đèo. Đi trên đường băng qua phố phường nhiều vấn vương, đi qua một mùa dài yêu thương. Này anh hát câu yên bình, mùa
xuân, hoa nở lung linh đồng sinh. Cầm cây đàn trên tay anh đây, anh đang lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ suy là bao nỗi mong. Đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết tặng em tình yêu nhỏ bé la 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 la. Yêu một ai là khi từ trong nghĩ xưa là bao đêm mong. Đời em đã vui hơn xưa vì ta đã gần bên nhau. Cầm cây đàn trên tay anh đấy, anh đã lên tình ca mới viết đây tặng em tình yêu. Hôm nay là ngày 1 tháng 1 năm 2023, là Tết dương lịch, nhằm vào ngày 10 tháng 12 năm Dần. Thì chúng tôi gia đình nhà trai đi đến gia đình nhà gái với cái lễ tuyên bố chính thức thành hôn cho hai cháu là Lê Lộc và Thu Thủy. Đó là lý do của buổi lễ này. Về phần nghi lễ và phẩm Phật thì chúng tôi cũng xin tuyên bố trước một số đại diện gia đình nhà gái. Gia đình nhà trai đi đến với một số quả phẩm trong ngày chính thức tuyên bố thành hôn này, gồm có một khay đầu rượu, một đôi rượu đôi trà, một cái bánh kem cưới, hai quả trái cây và hai quả bánh, một quả nữ trang, trong đó gồm có một số nữ trang vàng 24 và một số bạch kim. Sau cái lễ tuyên bố này và tiền bỏ quả của nhà trai với gia đình nhà gái là 20.000 đô. Sau khi cái lễ tuyên bố chính thức này thì hai cháu Lê Lộc và Thu Thủy sẽ chính thức thành hôn, giữ tròn nhiệm vụ xe tơ cách tất đến ngày trăm năm hạnh phúc. Tôi xin ý kiến của gia đình nhà gái trước khi cho cô dâu ra đây để làm cái thủ tục thành hôn trong ngày tuyên bố chính thức này. Của Thủy cũng đại diện cho bên nhà gái thì cũng đồng ý và tiếp nhận cái chầu cao này. Thì kể từ ngày hôm nay thì coi như bên họ nhà gái coi Lộc cũng như là một người trong gia đình và mong rằng bằng đây về sau thì hai em sẽ có một cuộc sống hôn nhân như ý và đối xử nhau bằng tình yêu thương. Và xin phép đại diện nhà gái nhận cái phẩm bằng từ bên nhà trai. Cảm ơn các bạn. Tôi xin qua hôn phép gia đình nhà gái cho cháu Thủy bước vào đây để làm thủ tục trong ngày tuyên bố. Rồi. Mắt em long lanh, giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc hòa theo nước mắt em rồi, nụ hôn ấm nồng đặt lên khóe môi.
nhất đời anh, ngày vui nhất đời em, trong chiếc thiệp xinh xinh có tên hai đứa mình, ngàn lời chúc bình an, đôi bàn tay siết chặt, hai chiếc nhẫn kết lại minh chứng cho ngày vui nhất. Phút giây mong chờ ngày hôm nay đến rồi, lúc anh thức dậy lòng bỗng thấy xôn xao. Ngày hôm nay ngày vui nhất trong cuộc đời. Cháu là Hòa Thủy, sau khi làm thủ tục trao nhẫn cưới cho nhau trong ngày chính thức tuyên bố thành hôn hôm nay, chúng tôi trước khi tuyên bố chính thức, hai cháu Lộc Thủy sẽ sống trăm năm hạnh phúc, thì chúng tôi xin ý kiến của gia đình nhà gái có gì phát biểu trong cái buổi lễ thành hôn của hai cháu hôm nay, để cho gia đình nhà trai chúng tôi ghi nhận và được sự hòa đồng chúc mừng cho hai cháu cho đến ngày răng long tóc bạc. Cô dâu Phương Thủy, và cũng mong là hai em cũng như hai họ sẽ có một cái mối quan hệ rất là tốt trong thời gian tới, như là cái vấn đề hạnh phúc của Lộc và Thủy sẽ mãi mãi đến với nhau cho răng long đồng bạc. Và từ ngày phút này thì coi như là hai bên gia đình cũng như là công nhận cái hôn nhân của Thủy và Lộc chính thức là họ hàng, là người thân của hai bên. Thủy là dâu của bên nhà trai, và Lộc là chính thức là rể bên họ nhà gái. Và một lần nữa Huân cũng đại diện họ nhà gái xin cảm ơn hai họ. Sẽ lần lượt đề nghị với gia đình nhà gái giới thiệu một số đại diện đôi bên nội ngoại của gia đình nhà gái có mặt hôm nay, để rồi bước tới chúc mừng cho hai cháu trong ngày tuyên bố thành hôn này. Và chúng tôi cũng có cái ý kiến như thế này: vấn đề dâu rể là một nhiệm vụ của hai gia đình nhà trai nhà gái, sự sống hạnh phúc của hai con là một cái quan tâm lo lắng và chăm sóc của hai gia đình. Anh giới thiệu cho mọi người là một số cái bên họ nhà gái thì cô Hương là đại diện bên Thủy, không phải bên Thủy. Nói đây cố gắng thương yêu nhau, vượt qua mọi sóng gió của cuộc sống, đúng không? Thương yêu nhau là cái gì cũng mọi người vượt qua được hết à. Chúc mừng hai em chân hạnh phúc. Chúng yêu thương nhau cái gì cũng vượt qua hết. Rồi, tốt tự nhiên. Một số đại diện được rồi đó. Và tiếp theo là anh Duy, là anh có cô dâu. Về họ hàng bên họ nhà gái đã xong thì Quân xin nhường lời lại bên họ nhà trai giới thiệu về tuyên bố lễ chính thức thành hôn của hai cháu Lộc và Thủy hôm nay. Thì đến đây được gia đình nhà gái ghi nhận và cũng chia vui với hai cháu trong cái điều kiện là công nhận cho hai cháu sống trăm năm hạnh phúc. Thế thì chúng tôi xin tuyên bố chấm dứt cái lễ tại nhà gái, và chúng tôi sẽ xin phép nhà gái để đưa cháu về nhà trai, để rồi là
cùng chung vui với họ của ngày nay hôm nay trong giờ phút này. Tôi xin chúc mừng. Con về tại gia đình từ đường của nhà họ trai. Thế thì cái phần tiếp theo là sau khi tổ chức tuyên bố thành hôn của hai con rồi thì gia đình nhà trai sẽ lần lượt bước tới để chúc mừng hai con trong ngày hạnh phúc trăm năm này. Và một số đại diện đó thì nhà trai sẽ lần lượt giới thiệu để cho gia đình nhà gái biết và được làm cái tình thân quen và hai bên họ tộc của hai cháu. Đó. Thế thì bây giờ trước khi làm cái thủ tục này thì đã đưa con dâu về gia đình rồi thì hai con bước vô tới đây. Rồi bái ba bái. Rồi. Rồi. Chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi, có tiền nó bị thơ giống ai có gì đâu. Và sau đây là bác đại diện cho gia đình bác cùng với anh chị mà từ xa không có điều kiện nhưng mà gửi quà luôn cho bác ở đây. Hai cháu con đôi chín người thứ hai chín người đó. Thế thì bây giờ bác cũng vợ chồng bác cũng gửi lời chúc sức khỏe hạnh phúc và sống bên nhau cho suốt đời. Chưa tặng quà mà nó mời trước là nó yêu cầu cho nhiều bì thơ luôn. Thật độ của hai cháu, vợ chồng chú Thiếm là xin tặng hai cháu món quà
lễ làm kỷ niệm và mong hai vợ chồng cháu là sống an yên viên mãn đối với cuộc sống vợ chồng. Xin hết. Rồi. Rồi, tốt. Một sách bịch luôn. Mày rốt cho đầy đủ đó. Dạ rồi, coi gì đây thì chúng tôi cho nha. Rồi tươi nha. Tôi cho nó 10 phút rồi. 10 phút á. Lọc nuôi về lại lọc. Cho mình đeo. Món nào em đều là đeo là bằng món nào. Nhắm cô thôi. Rồi, anh chị đứng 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 ở đây của anh Dương, con của ai cũng lấy. Rồi, ok. Rồi, đi ra nè. Quá con. Rồi, anh chị sẽ kêu những hình luôn anh chị nha. Rồi, anh chị ơi, nhìn định. Rồi, tư nha, 1, 2, 3. Tặng quà cưới cho hai chồng em. Cảm ơn. Chúc em năm hạnh phúc, cố gắng vượt qua cuộc sống phía trước. Rồi anh chị đi về nha. Chúc em được. Rất nhiều trong này nó lên xe bỏ tiền em nhiều. Chị ơi, chị ơi. Chị mặt qua đó, đó. Rồi, tự nhiên. Đúng không biết đâu không ngon được. Mình trả cái à. Rồi, nhân ngày vui của hai cháu, cậu cũng có gì, có vàng trong đó không có gì. Bố là cậu Nam, bố. Em nói luôn đi. Đô la không hả nhỉ? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thi công đó là về trong đây là gian nhà này ổn mà chút cô bác cũng đang dùng nhiều men không biết nữa. Ha. Trà muốn gửi tặng một cái cặp nhẫn ha, thương hiệu sòng trà chúng ta như vậy ha. Cho dừa nữa hả? Có được nữa. Đây đây chị ơi. Rồi, thấy chưa chị ơi, rồi nhìn thấy đâu? Coi như hai gặp đi. Rồi, còn ai nữa không? Rồi. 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 Hai em chị ơi, chúc mừng các thành tân phật năm mới. Cùng với đó là sợ các bạn hai em chính thức thành vợ chồng với nhau rồi thì đối xử là một điều thường xuyên của lấy dòng và cái việc thường có sử dụng và một mấy cái khó khăn cuộc sống thì anh chị cũng có một là rồi anh chị có việc thơ chứ không có gì. Yeah.
I feel so helpless inside. Oh love, there's no need to hide. Just let me love you when your heart is tired. Cold hands, red eyes, packed two bags at midnight. They've been there for weeks. You don't know what goodbye means. Just roll up a cigarette, just forget about this mess. I'm waiting on the sidelines, from the sidelines. You leave me breathless.
Chào đón con Vinh hai họ cùng tất cả các vị quý khách gần xa đều trừ trừ về đây để chúc vui và chúc mừng những ngày phúc của chú rể Lê Lộc sẽ đi cùng với cô dâu Thu Thủy trong buổi lễ thành hôn. Vâng, thưa tất cả quý vị, như vậy là chúng ta đã chào tạm biệt năm 2022 và đang bắt đầu chào đón một mùa xuân ấm áp yêu thương của năm 2023 với sắc trời tươi mát như ngày hôm nay. Thì tất cả chúng ta sum họp về đây trong buổi tiệc này để cùng chung một niềm vui. Đó là lời chúc mừng hạnh phúc gửi tới cho cô dâu và chú rể. Chúc cho cô dâu và chú rể nơi nào hai bạn đến sẽ ngập tràn hạnh phúc và nơi nào hai bạn đi sẽ đầy ắp tiếng cười. Vâng, kính thưa tất cả quý vị. Và ngay bây giờ đây thì không để cho quý vị phải chờ đợi lâu. Rất mong tất cả quý vị hãy hướng mắt về phía cổng thành hôn và dành những tràng vỗ tay vang lên thật lớn và thật đồng nghiệp để chúc mừng cho chú rể Lê Lộc sánh duyên cùng cô dâu Thu Thủy. Tháng 1 năm 2023 và ngày 10 tháng 12 năm Nhâm Dần. Đây chính là ngày lành tháng tốt được sự đồng thuận cho phép của hai bên gia đình. Hôn lễ của hai bạn đã diễn ra tại nhà hàng tiệc cưới Trung Đạt hôm nay dưới sự chứng kiến của tất cả quý vị. Vì thế sau đây Hiền xin được thiệp đến tất cả quý vị những sự nhiệm của hai bên gia đình. Về phía gia đình nhà trai, xin trân trọng kính mời thân mẫu và anh trai của chú rể Lê Lộc. Về phía gia đình nhà gái, xin trân trọng kính mời anh chị cùng cô dâu Thu Thủy hãy cùng tiến lên lễ đài để tiếp bắt với tất cả quý vị. Kính mời ông Phạm Văn Trung được trao tay cho cô dâu và chú rể một lời thành hôn ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời ông Phạm Văn Trung được trao tay cho cô dâu và chú rể một lần nữa. Rất mong tất cả quý vị hãy dành những tràng vỗ tay vang lên thật lớn và thật đồng nhiệt để chúc mừng phần quà hạnh phúc hôm nay. Mong mầu của chú rể thì đại diện cho phía gia đình có lời tri ân đến toàn thể quý vị. Kính thưa bà con hai họ, kính thưa tất cả quý vị quan khách đã có mặt trong buổi tiệc hôm nay. Đầu tiên tôi xin chúc quý vị quan khách sức khỏe, an khang thịnh vượng,
và cảm ơn lời chân thành của gia đình chúng tôi. Nhân dịp năm mới, tôi xin chúc cho quý vị vạn sự như ý, sức khỏe dồi dào. Sau cùng, chúc quý vị dùng bữa tiệc ngon miệng. Xin trân trọng cảm ơn. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw. Cô chú bà con cho con xin khoảng 2 phút để con gửi lời tri ân tới gia đình cũng như mọi người được không ạ? Con xin mượn lời của một bài hát, đó là Quê Hương. Mỗi người chỉ một, như là chỉ một mẹ thôi. Quê hương nên ai không nhớ, sẽ không lắm mấy thân người. Với con, được sinh ra ở vùng quê này là may mắn, nhưng được làm con của ba mẹ là điều tuyệt vời nhất. Con không bao giờ quên khoảnh khắc từ khi con lớn lên. Mẹ đã dạy con tình yêu thương, phải yêu thương gia đình, yêu thương anh chị em, yêu thương những người nghèo khó. Mẹ luôn dành cho con những điều tốt đẹp theo cách rất riêng. Đôi khi con còn trẻ và không hiểu đã làm mẹ rất là buồn. Con còn nhớ như in hình ảnh lúc con 4 tuổi. Con chê đồ ăn, mẹ nói rất nhẹ nhàng và đậy lại để đó. Nói khi nào con đói thì con ăn, ngoài kia còn nhiều người rất nghèo khổ. Thế là từ đó con chưa bao giờ chê bai hay chê đồ ăn trong cuộc sống. Rồi đến khi con học đại học, học đến khi ra trường, mẹ mới mua cho con chiếc xe tay ga mà con yêu thích, mặc dù năm nào con cũng đòi. Nhưng chính những năm tháng con đạp xe đạp tại Sài Gòn và xài đúng số tiền mẹ cho đã làm cho con trở thành một người biết cách chi tiêu. Ngày con đến Úc, con rất nhớ mẹ và nhớ gia đình. Nhưng chính tình cảm của mẹ đã làm cho con mạnh mẽ và không bao giờ bỏ cuộc. Con xin cảm ơn mẹ rất nhiều về điều đó, và cảm ơn cuộc đời đã cho con là con của mẹ. Gửi đến ba, dù ba không còn nữa, nhưng với con, ba là người rất tuyệt vời. Vì ngoài mặt ba rất nóng tính, nhưng trong ba là một người đàn ông tình cảm vô bờ bến. Ngày con sống, ba với con rất ít tâm sự, nhưng ba luôn dạy con những bài học về bạn bè, tình yêu cũng như tình cảm gia đình. Điều ba mong muốn nhất cũng đã thành hiện thực khi những người con của ba đã thành đạt và yêu thương nhau. Con tin ở nơi nào đó, ba vẫn luôn theo dõi gia đình và che chở cho chúng con.
con cũng muốn gửi lời cảm ơn đến ba đã mang con đến thế giới này. Anh Ly, chị Ánh, em xin cảm ơn anh chị bao năm qua đã làm rất tốt công việc của mình, dù em biết thật không để dễ dàng khi anh chị phải làm việc với mẹ. Nhưng em tin anh chị em mình đủ thấu hiểu và cố gắng cho gia đình này. Em yêu thương anh chị rất nhiều. Gửi lời đến chị Trà, một người chị quá đặc biệt với em. Hơn 10 năm sinh sống tại Sài Gòn, trải qua bao lần cãi vã, nhưng chị em mình chưa bao giờ phải xa cách. Em biết em là một đứa thích sống tự do, buông thả vì tuổi trẻ của em. Nhưng miệng chị chửi em hay mét mẹ, nhưng chị luôn dành cho em những điều tốt đẹp nhất với những khóa học phát triển bản thân. Điều em biết ơn nhất là ngày em đi, chị không cần ngại bỏ Sài Gòn Hoa Lệ để về với gia đình, vừa chăm sóc mẹ, vừa phụ anh chị kinh doanh. Là người em hạnh phúc nhất là nhìn chị mình hạnh phúc. Thế mà chị vẫn phải bán một mình. Nhiều khi em chạy chọc chị, nhưng trong lòng em buồn lắm. Đôi khi một người tốt và dễ thương như vậy lại cô đơn. Thôi thì em mong chị sớm tìm được người kia của mình. Em cũng cảm ơn các anh chị em trong Phan Rí. Ít hay nhiều, anh em mình mãi mãi là anh em và sẽ là như vậy. Em cảm ơn anh chị rất nhiều dành thời gian cho em ngày hôm nay. Và người tiếp theo không ai khác, đó là vợ em. Cảm ơn em đã đến bên anh, luôn động viên anh, chia sẻ với anh mọi thứ. Hôm nay em chính thức là thành viên trong gia đình của anh. Anh sẽ yêu thương em thật nhiều. Ông bà xưa từng nói, ngày xưa đến cái ấm bị hỏng họ sẽ đem đi sửa chứ không đem đi bỏ như ngày nay. Cuộc sống cũng vậy, sẽ có lúc này lúc kia. Anh tin vợ chồng mình sẽ vượt qua em nhé. Anh yêu em. Lời kết, con xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người có mặt trong ngày hôm nay đã dành thời gian quý báu để chung vui với con và gia đình. Cảm ơn cô bác Cầm Sa, anh chị em, bạn bè thân hữu, nhà hàng tiệc cưới Xuân Dung cũng như đội ngũ quay phim chụp hình. Con mong mọi người hôm nay là chơi hết mình, chơi hết sức. Mẹ con đặt 70 thùng bia mà ba chửi con rất là nhiều. Mọi người cứ uống hết 70 thùng bia cho con để mẹ con khỏi phải chửi con nữa là được. Con xin cảm ơn mọi người rất là nhiều. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, cause I've never been so high. Follow me through the dark, let me take you past the satellites. You can see the world you brought to life, to life. So love me like you do, la la, love me like you do. Love me like you do, la la, love me like you do. Touch me like you do, ta ta, touch me like you do. What are you waiting for? On the edge of paradise, every inch of your skin is a holy grail I've gotta find. Only you can set my heart on fire, on fire. Yeah, I'll let you set the pace, cause I'm not thinking straight. My head's spinning, love me like you do, love, love, love me like you do.
Thank you.
300.000. Và người thứ ba, 100k, chúng ta dành một tràng tay vang lên thật lớn để chúc mừng Tia. Và đem trò chơi rất là dễ thương, ai nhận em bên em đến như con kia, xung ta đến bên kia, xong rồi lại qua bên đây. Ủa chứ mà em xin đi hát mà ngủ. Giỏi. Thấy chưa? Vâng, và chúng ta hãy dành một tràng pháo tay vang lên thật lớn để chúc mừng rất là nhiều. Ai luôn chân thành trong tình yêu, làm sao biết ai hay lừa dối. Xin hãy cứ yêu, đừng nên bối rối. Trái tim từng tìm ra lối, vượt qua gian dối người ơi. Anh nhìn em cười tươi trong đáy mắt em dịu dàng. Em nhìn anh một trời hoa vương lung linh tỏa sáng. Muốn nói thế nhưng cần chỉ phải nói, hãy nghe ta kề kề hát câu yêu chỉ một người. Khi thời gian như đứng yên lặng quá đêm dài, ôi chiếc hôn nồng giữa hơi thở em hay ngày ngất đắm say vì gọn đôi môi. Cho dù mai vẫn đôi sao rời, trái tim này cũng chỉ muốn lời, dù phải chịu trong lớn luôn nghìn kiếp vẫn yêu một mình em thôi. Sao biết ai luôn chân thành trong tình yêu, làm sao biết ai hay. Thank you.
my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody and knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. Don't wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame that we don't talk anymore. We don't talk anymore.